Vào đây, chị giới thiệu cho không gian gội đầu dưỡng sinh bên chị. Vào đây. Đây là phòng 2 giường, không gian riêng tư. Có 2 phòng to, mỗi phòng 6 giường. Nâng tầm trải nghiệm, Dây He chính thức ra mắt không gian mới. Sau một thời gian ủ, Dây He đã sẵn sàng đón bạn tại không gian nâng cấp hơn, chuyên nghiệp hơn. Việc chuyển đổi địa điểm lần này không chỉ là sự thay đổi về không gian mà là một bước tiến mới trong cam kết về dịch vụ chuyên nghiệp, sự riêng tư tuyệt đối. Hệ thống phòng chức năng được thiết kế tinh tế, tách biệt, mang đến sự yên tĩnh tối đa để bạn tận hưởng những giây phút luông chiều bản thân. Công nghệ dẫn đầu, toàn bộ trang thiết bị đều được nâng cấp với công nghệ hiện đại nhất. Hãy qua ngay Dây He để trải nghiệm các dịch vụ tốt nhất. Địa chỉ số 10 Phủ Từ, Từ Sơn, Bắc Ninh.